Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. 3 giờ sáng đang ngủ ngon. Tôi bị tiếng điện thoại đánh thức. Mở ra xem, là bạn cùng phòng Lý Tông Bình gửi đến. Vừa rồi dưới cửa phòng đột nhiên sáng lên một tia sáng. Tôi mở ra xem, là một cái ống kính. Có người đàn ông ngồi xổm ở đó. Hắn đã phát hiện ra tôi đã phát hiện ra hắn. Hãy đến cứu tôi. Sau đó tôi liền gọi tên hắn, Tông Bình. Tông Bình, bạn có ở đó không? Nhưng trong ký túc xá không ai trả lời. Mở ra, một luồng gió mát. Tất cả các dấu hiệu cho thấy cô ấy vẫn chưa trở lại. Bên trong tôi vô cùng bất an, đang chuẩn bị ra ngoài tìm hắn. Đột nhiên lại nhận được một tin nhắn. Là từ bạn ở ký túc xá bên cạnh. Khóa cửa lại đi, tối nay dù là ai cũng đừng mở cửa. Tại sao? Tôi vừa gửi xong tin nhắn này, tôi nghe thấy một chuỗi tiếng bước chân rất yếu ớt đến gần. Người kia cố ý hạ thấp bước chân, nhưng vẫn không thể tránh khỏi. Âm thanh cọ sát trên sàn nhà. Tôi sống trong căn hộ ở cuối hành lang 414. Tôi nhận ra rõ ràng, giọng nói đó không có ý dừng lại. Kiên định tiến lại gần vị trí của tôi. Trực giác thứ 6 của phụ nữ nói với tôi rằng người đến không tốt. Nhưng bây giờ tôi xuống giường đóng cửa đã không kịp rồi. Tôi giả vờ như đang ngủ, lặng lẽ nhắm đôi mắt, mồ hôi lạnh trên trán. Một cái bóng đen chậm rãi xuất hiện ở cửa ký túc xá. Nghe âm thanh, cảm thấy người đó lại trên người đổ nước khắp sàn. Không biết tại sao, hắn đứng yên ở cửa. Tôi dường như có thể cảm thấy hắn ta đang nhìn chằm chằm vào tôi. Tôi đầy run. Tôi có thể vào được không? Đây không phải là giọng của Lý Tông Bình sao? Tôi vô thức muốn trả lời. Đột nhiên tôi nhận ra một điều rất đáng sợ. Nếu người này là Lý Tông Bình, cô ấy không cần phải xin phép tôi, trực tiếp vào là được rồi. Tôi cầm tay chân run lên, mồ hôi lạnh. Tôi có thể vào được không? Người kia lặp đi lặp lại hỏi. Tôi càng kiên định hơn, giọng nói chính là Lý Tông Bình. Nhưng âm thanh này nghe rất âm u. Tôi lại không dám chắc nữa. Tôi vào được không? Tôi có thể vào được không? Tôi có thể vào được không? Hắn hỏi vô hồn, dường như dần dần mất đi kiên nhẫn. Câu cuối cùng giống như bình tĩnh trước khi cơn bão đến. Đột nhiên, dưới lầu có một chiếc xe nhỏ chạy bằng tia sáng xa. Ánh sáng quét qua. Tôi kinh hoàng khi thấy một phụ nữ tóc dài đứng ở cửa. Mặt hắn trắng bệch kinh khủng, cả người gầy gò, tóc ướt trên mặt. Một giọt nước rơi xuống đất. Tôi không nhìn rõ mặt hắn, nhưng trực giác cho tôi biết người này không phải là Lý Tông Bình. Vậy hắn là ai? Sợ hãi ăn mòn lỗ chân lông của tôi. Tôi nằm cứng ngắc trên giường, lưng lạnh buốt. Điều đáng sợ là vì tôi vô cùng sợ hãi. Tiếng thở của tôi trở nên dồn dập, tay cũng không khống chế được run rẩy. Bạn đang giả vờ ngủ. Bạn nghe rồi. Ha ha, vậy tôi vào đây. Không, đừng đến đây. Tôi hét lên mất kiểm soát và bật ra khỏi giường. Thì ra vừa rồi là một giấc mơ. Nhưng lúc này tôi đã bị ướt đẫm vì sợ hãi. Trong lòng lâu không thể bình tĩnh. Cho đến nửa giờ sau, tim tôi vẫn đập rất nhanh. Thở hổn hển, sợ đánh thức hàng xóm. Tôi ngáy vào ban đêm. Nhưng lúc này ký túc xá cũng quá yên tĩnh. Tôi quay đầu cứng ngắc. Cửa ký túc xá đã mở. Tôi bị sét đánh. Mở điện thoại ra. Tôi đang ở trong nhà vệ sinh. Vừa rồi dưới cửa phòng đột nhiên sáng lên một tia sáng. Tôi mở ra xem, là một cái ống kính. Có người đàn ông ngồi xổm ở đó. Hắn đã phát hiện ra tôi đã phát hiện ra hắn. Hãy đến cứu tôi. Đầu tôi rửa sạch ngay lập tức. Và tiếng bước chân trong cơn ác mộng, dường như trùng hợp với bóng tối. Tôi chóng mặt, tuyệt vọng lao ra khỏi giường và khóa cửa lại. Tôi gục vào cửa run rẩy. Lúc này, thông tin của bạn nhắn tới. Khóa cửa lại đi, tối nay dù là ai cũng đừng mở cửa. Cái quái gì thế này? Tôi run tay trả lời. Chuyện gì thế này? Một lát sau, bạn thân trả lời. Bạn biết đấy, trên ngọn đồi phía sau trường học xuất hiện một xác nữ không mặt đấy. Khuôn mặt của người phụ nữ đó bị xé toạc. Thông tin nhận dạng không thể kiểm tra được. Tôi nghe nhân chứng nói, cô gái đó có một vết sẹo dài trên cánh tay. Sẹo do bỏng nóng, chắc bạn biết rõ rồi. Lưng tôi lạnh. 1 tháng trước, tôi đang ở ký túc xá chuẩn bị đun nước, xoay người vô tình đụng phải Lý Tông Bình. Nước chảy ra và làm bỏng cánh tay anh ta. Sợ đau, mắt hung dữ muốn ăn thịt tôi. Nhưng khi tôi nói đưa cô ta đến bệnh viện, vẻ mặt hắn thay đổi, nói hắn không sao rồi bỏ đi. Vậy đến vết sẹo không xử lý kịp thời, khiến nó đặc biệt chói mắt. Bạn muốn thể hiện điều gì? Chắc chỉ là trùng hợp thôi. Có thể là trùng hợp không? Tâm trạng của bạn thân dần dần phấn khích. Tin nhắn này đến tin nhắn khác. Bạn không nhận ra từ khi người phụ nữ đó xuất hiện.
Lý Tông Bình giống như một con người khác sao? Hắn mỗi ngày ngủ đêm ra ngoài, nhìn hoảng hốt. Bạn không nhận thấy sự khác biệt sao? Nếu nói là che mặt hắn, bạn nghĩ là bạn biết cô ta là ai mà. Câu nói cuối cùng giống như đánh vào cửa mạng của tôi. Đúng vậy, không đếm được bao nhiêu đêm thức dậy. Phát hiện Lý Tông Bình đang đứng bên giường tôi, quay lưng về phía tôi. Tôi không nhận ra cô ta. Tôi vừa gửi xong những lời này, hộp trò chuyện thường xuyên hiển thị bên kia đang nhập. Bạn thân không biết có chuyện gì vậy. Chỉnh sửa thông tin đã thay đổi và thay đổi. Cuối cùng, cô ấy nói muốn tôi chuẩn bị tinh thần. Tôi sẽ nói với bạn một điều. Có lẽ cô ấy không quay lưng lại với bạn, mà là đẩy tóc rủ phía trước. Tóc trước mặt. Tôi dường như bị kéo về đêm hôm đó. Trong đêm tối, tôi thuận mắt dễ dàng nhìn vào lưng Lý Tông Bình. Bóng trước mắt rồi lại nằm xuống. Hóa ra lúc đó cô ta bất động nhìn chằm chằm vào tôi. Khuôn mặt phủ đầy tóc của cô ấy lại là biểu cảm gì? Quan trọng nhất là tôi có bằng chứng. Tin nhắn từ bạn thân, mỗi câu đều đập vào mắt. Lý Tông Bình có thai rồi, nhưng cha của đứa trẻ đã lừa dối, không thừa nhận là của hắn. Đó là lý do tại sao cô ấy không đến bệnh viện ngày hôm đó. Và đã hơn 4 tháng rồi. Không thể tùy tiện uống thuốc phá thai, cô ta không có cách nào, sợ bị người khác biết. Vậy, người bên cạnh bạn nhất định không phải là Lý Tông Bình. Hắn không có thai, và hắn đến gần bạn. Phải có bí mật nào đó. Tôi nghĩ cô ta đến đây để giết bạn. Giết tôi ư? Tay tôi cầm điện thoại run lên. Nhưng đến bây giờ tôi chưa từng đắc tội với ai. Vậy người này là ai? Tại sao hắn lại muốn giết tôi? Làm sao bạn có thể không đắc tội với ai? Bạn bị mất trí nhớ à? Đối tượng ngoại tình của bạn trai Lý Tông Bình không phải là bạn sao? Hồi nào, tôi cảm thấy như não mình bị nổ tung. Mặc dù tôi và bạn trai mới ở bên nhau được 1 tháng, nhưng tôi biết tính cách của anh ấy. Làm sao anh ta có thể là thằng khốn bỏ vợ được? Nhưng làm sao bạn thân biết được anh ấy là bạn trai của Lý Tông Bình? Tóc tôi bắt đầu tê dại. Chưa kịp trả lời tin nhắn, bạn thân lại gửi giọng nói sợ hãi. Tôi vừa định đi vệ sinh, đột nhiên phát hiện có người đi về phía bạn. Tư thế đi bộ của hắn ta cứng bất thường, nghiêng cổ như một bộ xương. Tôi không biết hắn ta có phải là người đóng giả Lý Tông Bình không, nhưng hắn ta trông thật kinh khủng. Hắn đang trên đường đến ký túc xá của bạn. Nhớ là tối nay dù thế nào cũng không được mở cửa. Tôi nghe rõ tiếng bước chân trong hành lang. Càng đi càng nhanh, tôi nhanh chóng khóa cửa lại. Khi run rẩy, hãy sẵn sàng gọi cảnh sát. Chuỗi tiếng bước chân kia của Nhiên dừng lại ở ngoài cửa ký túc xá. Thật sự là sợ cái gì đến cái gì. Toàn thân tôi giống như đang mộng du. Gõ, gõ. Tôi có thể vào được không? Tôi có thể vào được không? Tôi không dám trả lời. Tiếng động ngoài cửa vang lên hết lần này đến lần khác. Cảm giác như hắn đã vào phòng ngủ rồi. Giọng nói dường như đang dán vào tai tôi. Tôi nín thở. Tôi tìm thấy một dây xích chống trộm để buộc cửa lại. Sau đó cẩn thận mở một khe nhỏ, đặt mắt lên để tìm hiểu. Điều kỳ lạ là hành lang im lặng, tối đen, không thấy gì cả. Chuyện gì vậy? Rõ ràng 1 giây trước hắn ta còn ở ngoài cửa gọi tôi. Ngay khi tôi nghi ngờ muốn đóng cửa lại, đột nhiên một con mắt đỏ tươi lại gần.